Trong hành trình sang Mỹ tìm người thân, một cô gái Việt Nam bất ngờ chạm trán một nhóm người mang theo lá cờ vàng 3 sọc đỏ, tự nhận là quân lực hạng tư thế giới. Giữa bầu không khí căng thẳng, cô bất ngờ cất giọng hát quốc ca đầy thách thức. Nhưng để hiểu vì sao lại có màn đối đầu đặc biệt ấy, chúng ta hãy ngược dòng về câu chuyện của Ái Phương. Tôi tên là Ái Phương. Nếu nói về những câu chuyện kỳ lạ trong đời, có lẽ hành trình này là điều mà chính tôi cũng chưa bao giờ dám tưởng tượng. Mọi thứ bắt đầu chỉ từ một lần tình cờ. Một buổi tối rảnh rỗi, tôi lướt mạng như thói quen thường ngày. Tôi không nghĩ rằng chỉ một cú click chuột đơn giản lại có thể làm xáo trộn cả cuộc đời mình. Hôm đó, tôi vô tình mở một video trên YouTube. Video kể về một chàng trai Mỹ gốc Việt trở về Việt Nam tìm bà nội thất lạc từ thời chiến. Ban đầu, tôi xem với tâm thế khá hời hợt. Trong đầu tôi lúc đó chỉ nghĩ chắc lại là một câu chuyện hư cấu, được ai đó dựng nên cho cảm động thôi. Nhưng công nhận viết khéo quá, dễ lấy nước mắt thật. Tôi cũng đã từng xem không ít những câu chuyện dạng này trên mạng, nhiều cái hay, nhiều cái khiến người ta phải suy nghĩ, nhưng phần lớn đều chỉ dừng lại ở mức độ câu chuyện để kể. Thế nên, lúc bấy giờ tôi không để tâm nhiều. Thế nhưng, càng xem tôi càng giật mình. Có một chi tiết trong video ấy giống hệt với câu chuyện mà bà nội tôi đã từng kể lại hồi tôi còn nhỏ. Tôi nhớ khi ấy tim mình khựng lại, có cảm giác như có sợi dây vô hình nào đó kéo mình ngồi thẳng dậy, không thể rời mắt khỏi màn hình. Cảm giác đó ám ảnh tôi suốt cả buổi tối, tôi không thể ngừng nghĩ đến nó. Để rồi ngay hôm sau, trong bữa cơm gia đình, tôi quyết định bật tivi, mở lại video đó cho cả nhà cùng xem. Lúc đó, trong căn phòng nhỏ ấm cúng, ngồi quây quần quanh mâm cơm là ba tôi, mẹ tôi, cậu em trai đang học cấp 2 và bà nội tôi, người đã 82 tuổi. Trước khi bấm nút phát, tôi nói với cả nhà: hôm nay con tình cờ xem được một câu chuyện trên YouTube, trong đó có một chi tiết rất giống với chuyện mà bà nội từng kể trước đây. Mọi người nhìn tôi với ánh mắt tò mò, rồi im lặng để nghe. Tôi bật video, giọng kể trong đó vang lên chậm rãi, cuốn hút. Cả gia đình vừa ăn cơm vừa lắng nghe, không khí dần lắng xuống. Video phát được nửa chừng, đúng tới chi tiết trùng khớp với câu chuyện mà bà từng nhắc ngày xưa, cả nhà bỗng im phăng phắc, không còn tiếng chén đũa, không ai nói thêm câu nào. Cả đều chăm chú nhìn vào màn hình, lắng nghe từng lời, từng chi tiết như bị cuốn vào. Tôi liếc nhìn sang bà tôi ngồi đó, dáng người gầy gò, mái tóc bạc trắng, đôi bàn tay run run đặt trên đùi. Bà tôi đã 82 tuổi, mới năm ngoái thôi, bà vừa trải qua một cơn bệnh nặng, khiến trí nhớ của bà không còn nguyên vẹn như xưa nữa. Có ngày bà nhớ, có ngày bà quên. Có lúc bà nhìn tôi mà gọi nhầm thành tên của một người khác, có lúc bà kể một câu chuyện đang dang dở, rồi chợt im lặng, ánh mắt xa xăm như thể tâm trí trôi về một nơi nào đó rất xa. Tôi đã quen với hình ảnh ấy, và cả gia đình cũng đã dần chấp nhận rằng tuổi già khiến bà không thể tỉnh táo như trước. Thế nhưng, khoảnh khắc sau khi video kia kết thúc, bà bỗng như biến thành một con người khác. Đôi mắt vốn hay mờ đục bỗng long lanh sáng lên, tay bà run rẩy nhưng nắm chặt vào vạt áo. Gương mặt hằn sâu những nếp nhăn lại hiện rõ một biểu cảm mà tôi chưa từng thấy trong nhiều năm qua, sự bàng hoàng, đau đớn và nỗi xúc động trào dâng. Cha tôi vội vàng lên tiếng, giọng lạc đi: Mẹ sao vậy ạ? Mẹ tôi thì chậm rãi đặt chén xuống, khẽ thở dài. Câu chuyện này thì đúng là cảm động thật, nhưng chắc chỉ là hư cấu thôi. Chẳng lẽ mẹ lại nghĩ nhân vật trong đó chính là anh ấy sao? Khi mẹ tôi vừa buông ra hai chữ anh ấy, cả bàn ăn chợt lặng như tờ. Tôi cảm nhận rõ ràng không khí trong phòng trùng xuống. Dường như tất cả đều hiểu anh ấy ở đây không phải là một nhân vật xa lạ nào, mà là một vết thương cũ trong lòng bà, vết thương mà từ rất lâu rồi, cả gia đình ít ai dám chạm tới. Nghe thấy điều đó, bà tôi đột nhiên bật khóc. Tiếng nấc nghẹn ngào thoát ra từ lồng ngực gầy yếu, như thể một dòng cảm xúc bị dồn nén suốt hàng chục năm nay bỗng bật tung. Bà nghẹn giọng: Giống quá, không thể nào chỉ là trùng hợp được. Mẹ đã từng kể với các con, ngày xưa mẹ có một đứa con trai, bị thất lạc, nhưng còn nhiều điều mẹ chưa bao giờ kể hết. Vậy mà trong video này, tất cả lại trùng khớp đến thế. Không chỉ tình tiết, mà ngay cả họ của cậu thanh niên kia cũng là họ Phạm. Làm sao lại có thể chỉ là ngẫu nhiên? Tôi nhìn bà lòng nghẹn lại. Bà run rẩy, giọt nước mắt lăn dài xuống gò má, rơi xuống bàn tay khẳng khiu. Trong khoảnh khắc ấy, tôi biết chắc rằng trong tim bà đang dậy sóng.
Không còn là sự mơ hồ của tuổi già, cũng chẳng phải là sự tưởng tượng. Đó là một ký ức thật, một ký ức mà bà đã chôn giấu trong suốt quãng đời còn lại, giờ đây đang ùa về dữ dội. Cả nhà ngồi lặng, không ai lên tiếng thêm một lời nào. Tôi cảm giác được rằng tất cả chúng tôi đều đang đứng trước một cánh cửa quá khứ sắp mở ra, một cánh cửa mà từ lâu bà đã khóa chặt, không cho ai bước vào. Và rồi, bà ngẩng mặt lên, ánh mắt đỏ hoe nhưng sáng rực một thứ ánh sáng kỳ lạ. Bà hít một hơi dài, cố gắng lấy lại bình tĩnh, giọng bà run run nhưng rõ ràng từng chữ. Được rồi, hôm nay mẹ sẽ kể hết những gì mà mẹ đã giữ kín suốt mấy chục năm nay, để các con hiểu, để các con biết rằng có những điều trong đời này không thể nào quên đi được. Tôi ngồi bất động, tim đập nhanh hơn bình thường. Tôi biết rằng giây phút này, cả gia đình tôi đang chuẩn bị bước vào một hành trình đặc biệt. Không phải là chuyến đi ở ngoài đời, mà là chuyến đi ngược dòng thời gian, trở về với những năm tháng chiến tranh khốc liệt mà bà từng sống. Trong ánh đèn vàng mờ của căn phòng, giọng bà vang lên như một lời kể chậm rãi, đứt quãng nhưng thấm đẫm cảm xúc. Một giọng kể không chỉ đơn thuần là ký ức, mà còn là nỗi đau, là sự mất mát, là những dấu vết chưa bao giờ phai nhạt trong trái tim của một người mẹ, một người phụ nữ từng trải qua cả chiến tranh lẫn bi kịch cá nhân. Và thế là, câu chuyện bắt đầu. Câu chuyện của bà, của một tuổi trẻ đầy máu và nước mắt, của một tình mẫu tử bị chia lìa, và của những vết thương tưởng chừng đã ngủ yên, nay lại bị đánh thức bởi một đoạn video trên mạng. Quê bà tôi ở Bến Tre, một vùng quê sông nước hiền hòa, nhưng cũng là nơi chịu nhiều đau thương trong những năm tháng chiến tranh. Bà kể rằng đó là vào năm 1964, một năm mà khói lửa lan rộng khắp miền Nam. Thời ấy, ai cũng sống trong cảnh phập phồng, không biết ngày mai sẽ ra sao. Đêm hôm đó, trời mưa như trút, tiếng mưa rào rào trên mái lá, tiếng gió rít qua hàng dừa nghiêng ngả. Trong cái đêm lạnh buốt ấy, gia đình bà lại có một niềm vui hiếm hoi. Hai anh trai của bà bất ngờ trở về sau nhiều tháng tham gia chiến đấu. Họ mang theo cả mùi rừng, mùi khói súng, nhưng ánh mắt vẫn sáng rực niềm vui khi được về đoàn tụ với gia đình. Bà nhớ rất rõ mâm cơm hôm ấy, không có gì cao sang, chỉ vài món dân dã, cá kho, bát canh chua bông súng, đĩa rau luộc chấm mắm nêm. Thế nhưng, với một gia đình sống trong thời chiến, chỉ cần có đủ cha mẹ, con cái ngồi lại bên nhau đã là hạnh phúc không gì sánh nổi. Bà kể, khi nhìn thấy cha cười hiền, mẹ ân cần gắp thức ăn cho từng người, trong lòng bà cảm thấy ấm áp vô cùng. Thế nhưng, niềm vui ấy chỉ kéo dài trong chốc lát. Khi mâm cơm vừa dọn ra chưa được bao lâu, từ đầu làng vang lên tiếng động cơ xe gầm rú xen lẫn tiếng quát tháo dữ dội. Anh hai của bà lập tức biến sắc, chỉ cần nghe tiếng ấy, anh đã nhận ra đó là toán lính Ngụy đang đi truy lùng. Trước đó, hai anh vừa hoàn thành một nhiệm vụ tình báo và bí mật về thăm nhà. Giờ bị lộ, nguy hiểm chẳng khác nào lưỡi dao kề cổ. Cha bà nhanh trí thì thầm, hai con mau xuống hầm bí mật trong bếp, nhanh lên. Ngôi nhà của bà khi ấy nhỏ bé và đơn sơ, nhưng bên dưới bếp có một căn hầm đào sẵn, đủ cho hai người chui xuống. Anh hai và anh ba vội vã lách mình xuống đó, che đậy lại, còn bên trên, cả nhà vẫn cố gắng tỏ ra bình thường. Chưa đầy một phút sau, cửa nhà bật tung, một toán lính ập vào, súng lăm lăm. Tên chỉ huy, gương mặt lạnh lùng, bước tới quát lớn. Nghe nói hai thằng con trai nhà này vừa về, chúng đâu rồi? Cha bà vẫn điềm tĩnh, cố giữ giọng bình thản. Các ông nghe nhầm rồi, nhà tôi chỉ có mấy người ở đây thôi, không có ai khác. Nhưng rồi, từ phía sau vang lên giọng một kẻ chỉ điểm. Ta là người trong làng, ánh mắt gian xảo. Tôi thấy tận mắt hai thằng con trai ông này lén lút về nhà lúc tối. Chắc chắn chúng đang trốn đâu đó. Tên chỉ huy nghe vậy gầm lên. Lục soát, đào tung cái nhà này lên cho tao. Đám lính ùa vào, lục tung từng góc. Bà kể rằng tim bà lúc đó đập thình thịch, mồ hôi lạnh toát, chỉ sợ một tiếng động nhỏ cũng đủ khiến hai anh trai bị phát hiện. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, cha bà đột nhiên lao ra phía sau vườn. Ông chạy thẳng về phía bụi cây và hét vang. Chạy đi con ơi, chạy đi con ơi. Tiếng súng nổ chát chúa xé toang màn mưa. Bà chết lặng nhìn cha gục xuống, máu đỏ thẫm đất bùn. Mẹ bà như phát điên, lao theo, hét lên trong tuyệt vọng. Nhưng tiếng súng lại vang lên thêm lần nữa. Chỉ trong nháy mắt, cả cha lẫn mẹ đều ngã xuống trước mắt bà. Bà nghẹn ngào kể rằng đó là khoảnh khắc bà không bao giờ quên. Tiếng mưa hòa cùng tiếng súng,
mùi khói thuốc súng hòa với mùi đất ướt và hình ảnh cha mẹ nằm gục trong vũng máu, tất cả như khắc sâu vào tâm trí, trở thành vết thương không bao giờ lành. Tên chỉ huy ra lệnh cho lính tiếp tục truy tìm theo tiếng hô lúc nãy, chỉ để lại vài tên canh trong nhà. Lúc này, hắn quay lại nhìn bà. Ánh mắt của hắn không còn là sự tra hỏi, mà chuyển thành một thứ khác, lạnh lẽo và hiểm độc. Hắn nhận ra bà còn trẻ, khuôn mặt xinh xắn, đôi mắt sáng. Và rồi, thay vì giết, hắn đưa ra quyết định khác, một quyết định thay đổi hoàn toàn cuộc đời bà, bắt bà đi cùng. Bà run rẩy, nhưng trong thâm tâm hiểu rằng nếu bà kháng cự, hai anh trai trong hầm có thể sẽ bị liên lụy. Họ sẽ không kịp chạy, thậm chí có thể bị giết ngay tại chỗ. Trong tình thế ấy, bà buộc phải giả vờ ngoan ngoãn để giữ bí mật, để bảo vệ những gì còn lại của gia đình. Đêm mưa năm 1964 ấy đã trở thành dấu mốc định mệnh, cuốn phăng cả tuổi trẻ, cả gia đình và cả số phận của bà theo một hướng mà chính bà cũng chưa từng tưởng tượng. Bà kể rằng, sau cái đêm mưa định mệnh ấy, bà bị đưa đi trong sự hoảng loạn, đôi chân run rẩy, trái tim như vỡ vụn khi bỏ lại sau lưng căn nhà tan hoang và cha mẹ nằm gục trong vũng máu. Người đã bắt bà đi chính là Phạm Thái Hoàng, một viên chỉ huy cấp cao của lính Việt Nam Cộng Hòa. Hắn đưa bà tới một căn biệt thự rộng lớn ở vùng ngoại ô gần thành phố. Đó là lần đầu tiên bà nhìn thấy một ngôi nhà sang trọng như vậy, cổng sắt cao, vườn rộng, phòng ốc khang trang. Nhưng với bà, nơi ấy chẳng khác nào một cái lồng son khóa chặt tuổi trẻ và tự do của mình. Những ngày đầu, bà sống trong sự kinh hãi. Bên ngoài cửa luôn có lính gác, cửa sổ bị chấn xong, lối đi quanh nhà đều có lính tuần tra. Hắn không đối xử với bà như một tù nhân, mà tệ hơn, như một thứ tài sản, một chiến lợi phẩm mà hắn chiếm được. Mỗi lần hắn bước vào phòng, bà thấy cả thân thể mình run rẩy, vừa sợ hãi, vừa căm hận, nhưng bà buộc phải nén lại, bởi bà hiểu, nếu phản kháng, tính mạng mình có thể mất đi ngay lập tức, và tệ hơn, hai người anh đang ngoài kia vẫn còn trong vòng nguy hiểm. Thời gian trôi qua, bà sống trong căn nhà ấy, ngày nào cũng chìm trong nỗi nhục nhã. Đêm đến, bà thường ngồi thu mình trong góc, nghe tiếng dế kêu ngoài vườn, nhìn ánh đèn xa xa từ thành phố mà rơi nước mắt. Tuổi trẻ của bà, lẽ ra phải là những tháng ngày hồn nhiên, lại bị giam hãm trong 4 bức tường lạnh lẽo, dưới bóng của kẻ thù giết cha mẹ mình. Rồi một ngày, bà cảm thấy cơ thể khác lạ. Những cơn buồn nôn kéo dài, những đêm mất ngủ, sự mệt mỏi lạ thường. Khi bác sĩ được gọi tới, kết quả xác nhận bà đã có thai được hơn 2 tháng. Nghe tin ấy, bà như sụp đổ hoàn toàn. Bà ôm mặt khóc, không tin nổi số phận lại trớ trêu đến vậy. Trong lòng bà chỉ toàn nỗi tủi nhục và uất hận. Nhưng trong khi bà gục ngã, thì hắn lại mừng rỡ như điên. Hắn hớn hở khoe với người dưới quyền rằng cuối cùng mình đã có con, thứ mà bấy lâu nay hắn và bao nhiêu người vợ bé vẫn chưa có được. Từ ngày ấy, hắn bắt đầu đối xử với bà khác đi. Hắn thường xuyên lui tới căn biệt thự, mang theo quà cáp, đồ ăn ngon, thậm chí còn hứa hẹn chỉ cần em sinh cho tôi một đứa con trai, tôi sẽ bỏ vợ cả, cưới em làm chính thất. Những lời ấy đối với bà chẳng khác nào một nhát dao xoáy thêm vào tim. Bà không tin, cũng không quan tâm, bởi trong mắt bà, hắn mãi mãi là kẻ thù, là kẻ đã giết cha mẹ, phá tan gia đình. Bà từng nghĩ đến việc tìm cách bỏ cái thai, nhưng rồi lại không nỡ. Đứa bé không có tội, bà tự nhủ. Nó không chọn cha, cũng không chọn hoàn cảnh. Nó chỉ là một sinh linh bé nhỏ, vô tội. Và thế là, trong nghịch cảnh, bà vẫn giữ đứa con ấy trong bụng, dằn vặt giữa yêu thương và oán hận. Tháng ngày trôi qua, bụng bà ngày một lớn. Mỗi khi đặt tay lên đó, bà lại khóc. Vừa thương con, vừa sợ hãi cho số phận của nó. Có những đêm, bà thì thầm, con ơi, mẹ xin lỗi. Rồi cũng đến ngày sinh nở. Trong cơn đau thấu tận tim gan, bà hạ sinh một bé trai kháu khỉnh. Đứa bé cất tiếng khóc vang, đôi bàn tay nhỏ xíu nắm chặt, đôi mắt khép hờ. Hắn nhìn thấy đứa con trai ấy thì mừng rỡ như vớ được vàng. Hắn ôm nó lên, hôn lấy hôn để, rồi quay sang nhìn bà với ánh mắt đắc thắng. Từ nay, tôi sẽ cho em tất cả. Em là người sinh ra máu mủ của tôi. Bà nằm đó, mệt lả, nước mắt ứa ra. Trong khoảnh khắc ấy, bà vừa thương con, vừa thấy tim mình đau nhói. Bởi bà biết đứa bé này là kết quả của một bi kịch. Trong căn nhà đó, có một người lặng lẽ chứng kiến tất cả, cô Huyền, người giúp việc. Cô hơn bà vài tuổi, gương mặt hiền lành, ánh mắt thương cảm.
Cô thường len lén mang cho bà những món ăn hợp khẩu vị, những lời động viên nho nhỏ. Khi nghe bà kể về nỗi đau, cô chỉ biết lặng im rơi nước mắt. Và rồi, cô nói khẽ, em phải tìm cách thoát khỏi nơi này. Em không thể để cuộc đời mình chôn vùi mãi ở đây. Chính cô Huyền đã trở thành niềm hy vọng duy nhất trong những ngày tăm tối ấy. Bà biết mình không thể manh động nên bà giả vờ thuận theo, tỏ ra ngoan ngoãn. Hắn dần lơ là, tin rằng bà đã chấp nhận số phận, trong khi thực chất bà và cô Huyền đã âm thầm tìm cách trốn thoát. Ngày tháng trôi đi, bà ôm con trai vào lòng, vừa ru vừa thì thầm những lời hứa, mẹ sẽ tìm cách đưa con ra khỏi nơi này, mẹ sẽ cho con một cuộc đời khác. Trong lòng bà, một ngọn lửa kiên định đã bùng lên. Bà biết sớm muộn gì cũng sẽ có một ngày bà phải ra đi. Bà kể rằng, sau hơn 1 năm bị giam giữ trong căn biệt thự ngoại ô, nhờ sự giúp đỡ âm thầm của cô Huyền, cuối cùng bà cũng tìm được cơ hội thoát thân. Đêm ấy, trời tối mịt, cơn gió thổi qua hàng tre phát ra những tiếng xào xạc như muốn che chở cho bước chân của bà. Bà ôm đứa con trai mới 3 tháng tuổi vào lòng, quấn chặt trong tấm khăn mỏng, bước đi run rẩy nhưng đầy quyết tâm. Cánh cổng sắt nặng nề dần khép lại sau lưng, trái tim bà đập dồn dập như muốn vỡ tung. Trong suốt 2 ngày đầu, bà đi miết, vừa ôm con vừa trốn tránh sự truy lùng của lính. Đứa bé khóc ngặt nghẽo vì đói, bà chẳng có gì ngoài sữa trong cơ thể cạn kiệt vì kiệt sức. Bà vừa ru con vừa thì thầm, con ơi, ráng chịu, mẹ sẽ đưa con về. Thế nhưng, hạnh phúc ngắn ngủi ấy chẳng kéo dài. Chỉ chưa đầy 3 ngày sau, tin tức bà trốn thoát đã đến tai Phạm Thái Hoàng. Hắn cho người lùng sục khắp nơi. Đến khi bóng những tên lính xuất hiện ở đầu làng, bà biết mọi chuyện đã không còn đường lui. Trong khoảnh khắc tuyệt vọng tột cùng, bà đã phải đưa ra quyết định đau đớn nhất đời mình, để lại đứa con bên ngôi nhà lá hoang tàn nơi bìa rừng, với hy vọng ai đó tốt bụng sẽ cứu lấy nó. Bà kể, khi đặt con xuống, bàn tay bà run bần bật, trái tim như bị xé làm đôi. Đứa bé khóc thét, hai cánh tay nhỏ bé đưa lên như đang níu lấy mẹ. Bà quỳ xuống hôn con, nước mắt ướt đẫm khuôn mặt bé nhỏ. Bà thì thầm, con ơi, tha thứ cho mẹ không thể để chúng bắt được con. Một ngày nào đó, mẹ sẽ quay lại tìm con. Rồi bà quay lưng, chạy thục mạng vào rừng sâu, trong khi tiếng khóc của đứa bé vang vọng phía sau, ám ảnh bà suốt cả cuộc đời. Bà cứ chạy mãi, không dám ngoái đầu. Bóng đêm dày đặc, rừng cây âm u như muốn nuốt chửng. Những ngày sau đó, bà lạc trong rừng, kiệt sức, không nước, không thức ăn. Nhiều lúc bà nghĩ chắc mình sẽ chết ở đây. Bà nằm trong một hang nhỏ, người gầy guộc, đôi mắt khép dần, nghĩ về cha mẹ, hai anh và cả đứa con đỏ hỏn mà mình vừa bỏ lại. Nhưng số phận vẫn chưa khép cánh cửa cuối cùng. Chính lúc ấy, một người đàn ông mặc quân phục rừng rậm, lính đặc công xuất hiện. Ông phát hiện bà trong tình trạng thoi thóp. Ông cẩn thận bế bà ra khỏi hang, cho uống ngụm nước rồi đưa về căn cứ trong rừng. Người đàn ông ấy chính là ông nội tôi sau này. Ông nghe bà kể hết câu chuyện, đôi mắt ông đỏ hoe. Ông không trách, không phán xét, chỉ nắm lấy tay bà mà nói, cô đã chịu quá nhiều đau khổ rồi. Nhưng từ giờ, cô không còn một mình nữa. Chính sự bao dung ấy đã cứu rỗi linh hồn bà. Từ đó, bà đi theo cách mạng. Bà học cách mang ba lô, gùi gạo, chăm sóc thương binh, rồi dần trở thành người đồng hành trong nhiều trận chiến. Ông và bà kề vai sát cánh, chia sẻ từng bát cơm, từng giọt nước, từng phút hiểm nguy. Trong lửa đạn, một thứ tình cảm sâu nặng dần nảy nở giữa hai con người vốn từng xa lạ. Sau này, chiến tranh kết thúc, họ chính thức nên duyên vợ chồng. Bà theo ông về Huế, quê hương của ông, nơi đất trời bình yên hơn, nơi hai người có thể bắt đầu lại. Cuộc sống khó khăn, cơm không đủ no, áo không đủ ấm, nhưng hạnh phúc hiện hữu trong từng khoảnh khắc bên nhau. Họ có với nhau 3 người con, ba tôi, người con trai cả, rồi 2 người cô gái. Nhưng quá khứ chưa bao giờ buông tha bà. Tin dữ về 2 anh trai hy sinh trên chiến trường một lần nữa khắc sâu nỗi đau trong tim. Và nỗi đau lớn nhất, ám ảnh nhất chính là đứa con bà đã bỏ lại năm nào. Kỷ vật duy nhất còn sót lại là tấm ảnh cũ chụp khi đứa bé tròn 3 tháng tuổi. Bức ảnh đã sơn mép, úa màu, nhưng đối với bà, đó là báu vật. Đêm nào trước khi đi ngủ, bà cũng lấy ra ngắm nhìn. Nhiều khi, bà thì thầm như nói với chính con trai, con ơi, mẹ nhớ con, tha thứ cho mẹ. Bao nhiêu năm trôi qua, bà vẫn không nguôi được nỗi dằn vặt ấy. Cuộc đời cho bà hạnh phúc bên ông, cho bà những đứa con, nhưng đồng thời cũng để lại một vết thương không bao giờ lành.
Từ sau buổi tối cả nhà cùng xem đoạn video định mệnh ấy, bà như sống giữa hai bờ ký ức. Có lúc bà lạc vào những ngày hiện tại, hỏi tôi đã ăn cơm chưa, dặn mặc ấm khi ra đường. Nhưng chỉ cần ai đó khẽ nhắc đến cái tên Thái Công, con trai thất lạc của bà, cũng là người bác tôi chưa từng gặp, đôi mắt bà bỗng sáng lên, sâu và trong như một mặt nước vừa được gột rửa. Khi ấy, thời gian tựa hồ quay ngược, trả bà về với năm tháng cũ. Đêm xuống, khi cả nhà im tiếng, tôi thường thấy bà nằm nghiêng về một phía, ôm sát vào ngực tấm ảnh cũ chụp bác Thái Công lúc vừa tròn 3 tháng tuổi. Bức ảnh đã sờn, màu giấy úa đi theo năm tháng, nhưng khuôn mặt đứa bé vẫn hiện rõ, đôi mắt đen lay láy, miệng chúm chím như đang mỉm cười với mẹ. Bà áp bức ảnh lên má, rồi khẽ lẩm nhẩm như lời cầu nguyện, con ơi, mẹ xin lỗi, giá như ngày đó mẹ đủ can đảm ở lại với con. Sự day dứt ấy càng dữ dội hơn từ khi ông nội người lính đặc công đã cứu bà trong rừng năm nào, mất cách đây vài năm. Ngày ông đi, khoảng trống trong bà như rộng ra đến vô cùng. Bà ít nói hơn, thỉnh thoảng nhìn ra hiên vắng như chờ một dáng người quen thuộc bước về. Hóa ra, ông không chỉ là chỗ dựa của cuộc đời bà, mà còn là bàn tay dịu dàng kéo bà đứng dậy mỗi khi quá khứ nhấn chìm. Từ ngày ông khuất núi, những đêm mơ thấy bác Thái Công đến với bà thường xuyên hơn, rõ và dài hơn, như thể một cánh cửa vừa khép bỗng mở toang. Rồi bà đổ bệnh, bệnh của người già, tưởng chừng chỉ là những cơn mệt mỏi thoáng qua, bỗng trở nên dai dẳng. Bà ăn ít, ngủ ít, trí nhớ chấp chới như ngọn đèn trước gió. Gia đình đưa bà đi khám. Vị bác sĩ già, sau một hồi đọc kết quả và trò chuyện, nhìn cha tôi rồi nói chậm rãi, như cân nhắc từng từ, cụ đã yếu lắm rồi. Sức lực lẫn tinh thần đều suy kiệt, khả năng là không còn nhiều hơn nửa năm. Nếu cụ còn điều gì canh cánh, gia đình nên giúp cụ hoàn tất. Câu nói ấy rơi xuống căn phòng khám nhỏ như một hòn đá ném vào mặt hồ phẳng. Những gợn sóng xoáy rộng ra, chạm đến từng người chúng tôi. Cha tôi im lặng thật lâu. Mẹ tôi siết chặt tay tôi. Tôi thì thấy trái tim mình chịu xuống, nặng như mang một hòn đá trong lồng ngực. Tối đó, nhà tôi họp khẩn. Bà nằm trong phòng, thỉnh thoảng trở mình khẽ khàng. Ngoài phòng khách, chúng tôi ngồi quanh chiếc bàn gỗ đã bóng lên vì thời gian. Hai cô tôi chị em của cha là người lên tiếng trước. Cô ba nói thẳng giọng cứng, chuyện trên mạng, biết đâu mà lần. Lỡ mình tin vào thứ không có thật, lại làm mẹ xúc động quá, e bệnh càng nặng. Cô hai thì dịu hơn nhưng vẫn dè dặt, em chỉ sợ khơi lại nỗi đau cũ. Mẹ đã chịu quá nhiều rồi. Cha tôi đan hai bàn tay, ánh mắt lưỡng lự. Tôi hiểu, trong lòng ông đang có hai sợi dây kéo ngược nhau. Một sợi là nỗi sợ hãi trước sự mơ hồ của câu chuyện trên mạng. Sợi kia là tình con, là khát vọng được làm điều cuối cùng cho mẹ. Mẹ tôi, người con dâu mà bà thương như con ruột, nhìn mọi người rồi nói chậm rãi, em ở cạnh mẹ nhiều năm. Em chưa thấy lần nào mẹ xúc động đến vậy. Chỉ cần nghe bác Thái Công, mẹ như bừng tỉnh. Em nghĩ đó là di nguyện của mẹ. Không biết sức mạnh ấy đến từ đâu, tôi cảm giác như có ai đặt tay lên vai mình, đẩy tôi đứng dậy. Giọng tôi run nhẹ nhưng dứt khoát, con sẽ đi tìm sự thật. Nếu đó chỉ là ảo vọng, ít nhất con đã cố hết sức. Còn nếu thật sự có một sợi dây nối chúng ta với bác ấy, với gia đình bác ấy, thì đó là cách duy nhất để bà ra đi thanh thản. Cô ba quay ngoắt lại, con tính sao? Bỏ hết công việc, dựa vào một manh mối mong manh. Tôi hít sâu nhìn thẳng vào mắt cô, con không bỏ gì cả, con sắp xếp lại. Con nợ bà một chuyến đi. Mẹ tôi đặt tay lên cánh tay tôi, như truyền thêm can đảm, đi sang Mỹ không khó. Các con có bạn bè, đối tác bên đó. Cái khó là tìm người, nhưng có chí thì nên. Tôi quay sang cha, ông nhìn tôi rất lâu, rồi khẽ hỏi, con chắc chứ? Con chắc. Tôi đáp, bất ngờ thấy giọng mình bình thản đến lạ, như thể câu trả lời ấy đã nằm sẵn trong tim từ rất lâu. Cuộc họp kết thúc không còn tranh cãi, không ai nói đồng ý một cách rành rọt, nhưng sự im lặng sau cùng lại giống một sự chấp thuận. Cả những gì còn lại là niềm tin mảnh dẻ, nhưng bền bỉ rằng điều đúng đắn cần làm lúc này là băng qua nỗi mơ hồ để chạm vào một khả thể mong manh của sự thật. Tôi vào phòng, bà nằm yên, thở khẽ, ánh đèn đầu giường hắt một vòng sáng mỏng quanh gương mặt gầy. Tấm ảnh chụp bác Thái Công vẫn ở trên ngực bà, như từ bao năm nay. Tôi ngồi xuống, khẽ cầm bàn tay ấm ít ỏi còn lại của bà. Bà ơi, tôi gọi rất nhẹ, sợ đánh thức cơn đau, con hứa với bà. Con sẽ đi tìm bác Thái Công, người con trai thất lạc của bà, người bác mà con chưa từng gặp.
Con sẽ tìm xem câu chuyện kia có phải là sợi chỉ đỏ dẫn con đến gia đình của bác không? Dù có phải sang tận Mỹ, con cũng đi. Bàn tay bà bỗng siết lại. Tôi nghe tiếng bà thở gấp hơn, rồi êm dần, và từ khóe mắt, 2 giọt nước chảy xuống, thấm vào mu bàn tay tôi. Không cần lời nào nữa. Tôi hiểu, đó là câu cảm ơn và cũng là gửi gắm của bà. Đêm ấy, tôi nằm mãi không ngủ. Trong đầu tôi xếp lại những việc cần làm, như ai đó đang trải ra những tờ giấy ghi chú, chuẩn bị giấy tờ, liên hệ người quen của ba, chốt lại đầu mối ít ỏi. Bất chợt, tôi nhớ đến ông nội người lính đặc công đã mất vài năm trước. Nếu ông còn sống, có lẽ ông đã đặt tay lên vai tôi và nói, đi đi con. Người lớn đôi khi sống nhờ những điều chưa thành. Con đi, để thay ông dắt tay bà qua đoạn đường cuối cùng. Tôi khẽ mỉm cười trong bóng tối. Bên ngoài, gió đêm xào xạc qua hàng cây. Ở phòng bên, hơi thở của bà đều hơn. Tôi biết, từ khoảnh khắc ấy, lời hứa của tôi đã hóa thành một sợi dây vô hình, nối tôi với quá khứ của bà, với hành trình phía trước hành trình mà tôi sẽ bước vào mà không quay đầu. Sau buổi họp gia đình, tôi bắt đầu dọn dẹp lại mọi việc để chuẩn bị cho chuyến hành trình. Nhà hàng tôi mở tuy nhỏ nhưng khách quen ổn định, thường ngày tôi cũng ít khi trực tiếp quản lý. Tôi gọi cậu quản lý thân tín đến, ngồi cùng cậu gần nửa ngày để giao lại toàn bộ công việc. Tôi dặn kỹ chuyện nhập hàng, cách ứng xử với khách lâu năm, rồi nhìn quanh một vòng không gian quen thuộc. Biển hiệu treo trước cửa như nhắc tôi rằng mình đang rời đi không chỉ để tìm người, mà còn để hoàn thành một di nguyện thiêng liêng. Bước đầu tiên của tôi là liên hệ với chủ kênh YouTube, người đã đăng tải đoạn video khiến gia đình tôi xúc động. Đó là một chị gái trung niên, giọng chị nhẹ nhàng, có phần ái ngại khi nghe tôi hỏi. Chị bảo rằng kịch bản đó chị viết lại dựa trên một bài viết đã đọc trên Facebook từ nhiều năm trước. Ngoài ra, chị không còn nhớ nguồn gốc chính xác. Chị cũng không rõ nhân vật có thật hay không nữa em ạ, chị nói, thành thật đến mức khiến lòng tôi chịu xuống. Tôi cảm ơn chị, gác máy, rồi ngồi lặng một lúc lâu. Một thoáng hụt hẫng ùa về, như thể tấm thảm dưới chân vừa bị kéo đi. Nhưng càng nghĩ, tôi càng thấy kỳ lạ, nếu chỉ là hư cấu, tại sao chi tiết lại trùng khớp đến thế với câu chuyện bà từng kể? Linh cảm thôi thúc tôi rằng phải đi đến tận cùng. Tôi quyết định về Bến Tre, quê bà nội, nơi mọi bi kịch đã bắt đầu. Xe lăn bánh đưa tôi về miền Tây. Cảnh hai bên đường phủ xanh bởi những rặng dừa nối tiếp nhau, gió sông thổi mát rượi, hương phù sa len vào từng nhịp thở. Nhưng trong lòng tôi không yên, hồi hộp, lo âu và cả một tia hy vọng mỏng manh. Tôi tìm đến từng ngôi chùa, lễ Phật, thắp nhang, rồi hỏi thăm. Có nơi sư thầy lắc đầu, có người mỉm cười hiền từ bảo chuyện nhân duyên, có khi đến, có khi đi. Tôi không nản, bởi chính nụ cười hiền hậu ấy lại khiến tôi tin rằng mình đang đi đúng hướng. Cho đến khi tôi đặt chân đến một ngôi chùa nhỏ, nằm nép mình giữa hàng dừa rợp bóng. Ở đó, tôi gặp một vị sư già, ngoài 70, dáng người gầy, nhưng đôi mắt sáng và giọng nói rõ ràng. Tôi lễ Phật, dâng hương, rồi kể lại câu chuyện, nhắc đến việc một Việt kiều mang cho cốt cha về gửi. Nghe xong, thầy khẽ gật đầu. Có, ta nhớ rất rõ. Cách đây vài năm, một chàng trai Việt kiều, giọng nói lơ lớ, đến đây mang theo hũ cho cốt. Cậu ấy kể rằng cha mình mất bên Mỹ, nhưng di nguyện cuối cùng là được đưa cho cốt về quê hương. Cậu nói mình tên Johnny, họ Phạm, đang sống ở quận Cam, và có nhắc đến việc sống gần Little Sài Gòn. Tôi ngồi bất động, tim đập dồn dập như trống trận. Những gì thầy vừa kể giống hệt câu chuyện trong video. Tôi vội hỏi, rồi, cậu ấy còn trở lại nữa không ạ? Thầy trầm ngâm, năm nào cũng về, đều đặn thắp hương cho cha. Nhưng 3 năm nay, ta không thấy cậu nữa. Lần cuối cùng cậu có nói, gia đình bên Mỹ có việc, chưa biết bao giờ quay lại. Tôi siết chặt tay vào lòng. Thông tin vừa đủ để tôi bấu víu, nhưng cũng mơ hồ đến nhói lòng. Ít ra, giờ tôi đã biết người đó không phải hư cấu. Johnny Phạm là có thật và đang ở đâu đó bên kia Thái Bình Dương. Thầy đứng dậy, bảo tôi theo sau. Con đường nhỏ rợp bóng dừa dẫn ra sau chùa. Tiếng lá xào xạc, tiếng chuông ngân từ chánh điện vọng lại, hòa vào buổi chiều yên bình. Chúng tôi dừng trước một ngôi tháp cốt. Hàng trăm hũ cho cốt xếp ngay ngắn trong những hộc đá. Thầy dừng lại trước một hũ, chỉ tay. Chính là đây, hũ cho cốt mà cậu ấy gửi. Ta nhớ rõ, vì chính tay ta đã nhận. Tôi quỳ xuống, đôi bàn tay run run cắm nén nhang. Khói nhang bốc lên, vòng vo trong gió.
như những sợi chỉ mỏng nối liền cõi âm và dương. Tôi nhắm mắt, thầm khấn, bác ơi, nếu thật sự đây là bác, người con trai thất lạc của bà, người bác mà con chưa từng một lần gặp, xin hãy phù hộ. Hãy cho con tìm được Johnny, để bà có thể an lòng ra đi. Giọt nước mắt bất giác lăn dài trên má tôi. Không phải vì nhìn thấy một cái tên, mà vì cảm nhận được sự hiện hữu. Như thể nơi đây đang lưu giữ một phần xương máu của gia đình, một minh chứng rằng câu chuyện không chỉ là ký ức của bà. Trên đường rời chùa, tôi ngoái lại nhìn. Vị sư già đứng chắp tay ở thềm, ánh mắt hiền từ, như tiễn bước tôi bằng một lời chúc không nói thành lời. Tiếng chuông chùa lại vang, ngân dài giữa buổi chiều tĩnh lặng. Tôi hít một hơi sâu. Giờ thì tôi đã có manh mối. Johnny Phạm, quận Cam, gần Little Sài Gòn. Dẫu mong manh, đó vẫn là sợi chỉ đỏ duy nhất dẫn tôi đi tiếp. Và tôi biết mình sẽ nắm thật chặt, bởi phía sau tôi còn có một đôi mắt già nua đang đợi, một lời hứa mà tôi đã thề phải giữ trọn. Sau thời gian chờ đợi thủ tục visa, cuối cùng ngày xuất hành cũng đã tới. Máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Los Angeles vào một buổi chiều muộn. Tôi ôm chặt chiếc ba lô nhỏ trước ngực, bên trong có vài bộ quần áo, tấm ảnh cũ của bà nội chụp cùng đứa con trai 3 tháng tuổi, và lời hứa tôi đã thề trước giường bệnh. Đặt chân xuống đất Mỹ, tôi vừa choáng ngợp vừa lo lắng. Đất khách quê người, tất cả đều lạ lẫm. Nhưng tôi biết mình không có quyền chùn bước. Ngoài cửa sân bay, một người đàn ông trung niên với dáng người rắn giỏi và nụ cười hiền hậu vẫy tay gọi. Đó là chú Hải, bạn thân lâu năm của ba tôi. Chú ôm tôi một cái thật chặt, như thể tình bạn giữa chú và ba tôi đã nối liền luôn tình thân với tôi. Trên đường về nhà, chú kể chuyện làm ăn, chuyện cộng đồng người Việt ở đây, vừa để tôi làm quen, vừa để tôi bớt căng thẳng. Nhà chú nằm ở một khu yên tĩnh, có vườn nhỏ trồng hoa hồng. Cô Mai, vợ chú, đón tôi bằng một mâm cơm ấm cúng, đủ món Việt Nam, canh chua cá, thịt kho tàu, dưa giá. Ngồi cạnh là Hà Trang, con gái chú, sinh năm 2002, kém tôi 4 tuổi. Ánh mắt trong trẻo, nụ cười tươi, cách nói chuyện thân thiện, khiến khoảng cách nhanh chóng xóa nhòa. Chỉ sau vài câu chuyện, tôi đã thấy em như một người em gái thân thiết từ lâu. Chú Hải kể công việc bận rộn, không thể đồng hành cùng tôi những ngày tới, nhưng dặn Hà Trang sẽ giúp tôi đi lại ở Little Sài Gòn và các khu vực quanh quận Cam. Và từ đó, hành trình nơi đất khách của tôi bắt đầu, với Hà Trang trở thành người bạn đồng hành chính, không chỉ dẫn đường mà còn là chỗ dựa tinh thần. Những ngày đầu ở California, Hà Trang đưa tôi đến Little Sài Gòn, nơi được mệnh danh là thủ đô của người Việt tị nạn. Hai bên đường treo đầy bảng hiệu tiếng Việt, phở Hòa, bánh mì Paris, chợ Tân Bình. Người đi lại đông đúc, vừa lạ vừa quen, nhưng tôi sớm nhận ra không phải ai cũng thân thiện. Một lần, khi tôi và Hà Trang ngồi trong quán cà phê Việt nhỏ, một cặp vợ chồng già tiến đến bắt chuyện. Ban đầu, họ niềm nở hỏi han, con mới từ Việt Nam qua hả? Tôi lễ phép gật đầu, nghĩ rằng gặp được đồng hương nơi đất khách thật đáng quý. Nhưng chỉ vài phút sau, họ bắt đầu đổi giọng, nói những lời xuyên tạc về đất nước, gieo rắc sự chia rẽ. Tôi nóng mặt, đôi bàn tay siết chặt ly cà phê. Trong đầu tôi vang lên giọng bà nội, đừng để họ làm mình lay động. Hà Trang tinh ý nắm tay tôi, khẽ lắc đầu, kéo tôi đứng dậy rời đi. Nếu không có em, có lẽ tôi đã bật lại bằng những lời gay gắt. Nhưng sự việc lớn nhất xảy ra vào ngày thứ tư. Hôm đó, tôi và Hà Trang đi ngang một con phố thì thấy phía trước tụ tập đông người. Tôi tò mò bước lại gần. Cờ vàng 3 sọc đỏ phấp phới. Một nhóm người, đa số đã lớn tuổi, khoác trên mình bộ quân phục cũ kỹ của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Họ đứng thành hàng, bắt đầu diễu hành. Một người đàn ông hô vang, chúng ta từng là quân lực hạng tư thế giới. Tôi không kiềm được, bật cười. Tiếng cười vang lên giữa đám đông như một mồi lửa. Những ánh mắt tức giận lập tức dồn về phía tôi. Một vài người buông lời chửi rủa. Tôi lùi lại một bước, nhưng rồi máu nóng trong người trào dâng. Tôi hiên ngang cất giọng hát quốc ca Việt Nam, giọng vang lên giữa đám đông, đoàn quân Việt Nam đi. Cả khu phố sững lại trong giây lát, rồi náo loạn. Một người đàn ông trung niên lao thẳng vào tôi. Nhưng trước khi ông ta kịp chạm tới, tôi đã phản xạ như bản năng, cú quật mà ông nội từng dạy từ thuở nhỏ. Người đàn ông ngã dúi dụi xuống nền. Đám đông phẫn nộ, vây quanh tôi, tiếng la ó, tiếng chửi rủa chen lẫn. Nhưng tôi đứng vững ngực căng phồng, ánh mắt kiên định. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy hình bóng ông nội, người lính đặc công năm xưa, như đang tiếp sức cho tôi. Tiếng còi hú vang lên.
cảnh sát Mỹ xuất hiện, bước vào giữa đám đông. Những kẻ đang hò hét lập tức lùi lại, tản dần, tránh rắc rối. Một cảnh sát tiến đến hỏi tôi vài câu, tôi trả lời ngắn gọn, rồi họ cho tôi rời đi. Tim tôi vẫn đập thình thịch, mồ hôi ướt lưng áo. Hà Trang lo lắng kéo tay tôi, chị điên quá, suýt nữa thì... Tôi cười, nhưng trong lòng biết mình vừa thoát một trận nguy hiểm. Sau sự cố đó, tôi đổi cách tìm kiếm. Tôi đưa tấm ảnh cũ cho Hà Trang, nhờ em đi hỏi thăm những người lớn tuổi, những tiệm tạp hóa, quán ăn quanh Little Sài Gòn. Tôi ngồi trong xe chờ, tránh bị chú ý. Mỗi lần Hà Trang quay về, ánh mắt em lại lắc đầu. Hy vọng mỏng manh dần tan biến. 2 tuần trôi qua, tôi gần như không có thêm thông tin gì. Mỗi tối trở về nhà, tôi lại lấy tấm ảnh ra ngắm, lòng thầm cầu nguyện. Bà nội ở quê, không biết còn chống chọi được bao lâu. Mỗi ngày qua đi là một ngày bà yếu dần. Cảm giác bất lực cứa vào tim tôi. Tuần cuối cùng, Hà Trang bận việc học, tôi đành tự mình đi tìm. Một mình giữa thành phố rộng lớn, tôi càng thấm thía sự cô đơn. Tôi đi từ tiệm phở sang tiệm bánh, từ tiệm thuốc bắc đến quán cà phê, chia tấm ảnh ra hỏi. Những ánh mắt lắc đầu, những câu không biết đâu cháu dần dần làm tôi kiệt sức. Có lúc tôi ngồi một mình trên băng ghế trong công viên, nắng chiều rọi xuống. Tôi nhìn dòng người qua lại, trong đầu chỉ còn một câu hỏi, Johnny, rốt cuộc anh đang ở đâu? Bàn tay tôi nắm chặt tấm ảnh đến nhăn nhúm, như bấu víu vào chút niềm tin cuối cùng. Hành trình trên đất Mỹ không chỉ là một cuộc tìm kiếm, mà còn là những thử thách dồn dập, thử thách cả thể xác lẫn tinh thần. Tôi không biết mình sẽ còn chịu đựng được bao lâu, nhưng trong tim, lời hứa với bà vẫn vang vọng, con sẽ tìm sự thật, dù có phải đi đến tận cùng thế giới. Tôi vẫn nhớ rõ cái ngày hôm ấy, điện thoại reo lên giữa buổi chiều xám đục. Giọng ba tôi khàn đặc, nghẹn ngào trong ống nghe. Phương, bà sắp không qua khỏi nữa rồi, con nên về ngay, đừng chần chừ. Tôi lặng người, trong khoảnh khắc ấy, cả thế giới như sụp đổ quanh tôi. Cả những nỗ lực, những ngày rong ruổi nơi đất khách với hy vọng tìm ra manh mối, bỗng trở nên quá mong manh. Tôi đã không kịp, hay đúng hơn, số phận không cho tôi thêm thời gian. Tôi lập tức đặt chuyến bay sớm nhất, không còn tâm trí để suy tính. Trước khi ra sân bay, tôi quay lại ôm chặt lấy cô Mai, chú Hải và Hà Trang. Giọng tôi nghẹn lại, con cảm ơn gia đình đã đón con, đã giúp con trong những ngày qua. Khi nào có dịp, con sẽ quay lại. Hà Trang ôm tôi thật chặt, mắt đỏ hoe, còn chú Hải vỗ vai tôi, khẽ dặn, đi mạnh giỏi lo cho bà trước đi con. 2 ngày sau, tôi lên máy bay, lòng dằn vặt không nguôi. Chặng đường trở về dài dằng dặc, tiếng động cơ ầm ầm như đè nén thêm nỗi lo trong tim. Mỗi phút trôi qua, tôi đều tự hỏi, liệu bà có còn chờ được mình không? Máy bay vừa hạ cánh, tôi chẳng kịp nghỉ ngơi, vội vã bắt xe về nhà. Con đường quen thuộc dẫn về nhà hôm ấy bỗng trở nên xa lạ, phủ đầy một màu tang tóc. Trước nhà, bóng người ra vào tấp nập, tiếng khóc than vọng ra, hòa cùng mùi nhang khói cay xè khiến lòng tôi quặn thắt. Tôi chưa kịp kéo vali, chỉ buông nó ngay giữa sân, chạy thẳng vào nhà. Trên giường, bà nằm lặng lẽ, đôi mắt nhắm nghiền, khuôn mặt hằn những nếp nhăn mệt mỏi nhưng bình yên. Bàn tay gầy guộc đã lạnh buốt. Tôi quỳ sụp xuống, ôm lấy bà bật khóc. Bà ơi, con xin lỗi, con chưa kịp hoàn thành lời hứa với bà. Con chưa kịp đưa người anh thất lạc trở về bên bà. Nước mắt tôi tuôn trào, ướt đẫm gối áo. Tôi thấy mình như một đứa trẻ vô dụng, bất lực trước vòng xoay nghiệt ngã của thời gian. Tang lễ diễn ra trong không khí nặng nề. Họ hàng, bà con lối xóm kéo đến chia buồn, ai cũng rơi lệ trước sự ra đi của bà, một người phụ nữ cả đời trải qua nhiều bi kịch nhưng vẫn luôn mạnh mẽ. Cha tôi ngồi bên quan tài, gương mặt trĩu nặng. Hai cô tôi lặng lẽ lo tiếp khách, nhưng trong đôi mắt vẫn ánh lên sự hoài nghi, phải chăng mọi chuyện tôi làm chỉ là ảo vọng. Mẹ tôi, như thường lệ, vẫn là người im lặng đứng giữa, chăm lo từng nén nhang, từng bát hương. Thỉnh thoảng mẹ nhìn tôi, đôi mắt đỏ hoe, như muốn nói, con đã cố gắng rồi, đừng tự trách nữa. Cậu em trai tôi còn quá nhỏ để hiểu hết sự mất mát, chỉ biết ôm lấy tôi khóc nức nở. Trong tiếng nhạc lễ trầm buồn, khói hương nghi ngút, tôi cảm giác như cả căn nhà đang hòa vào dòng sông ký ức của bà, nơi có chiến tranh, mất mát và đứa con thất lạc mãi mãi chưa được đoàn tụ. Khi mọi nghi thức đã hoàn tất, tôi lặng lẽ đứng bên mộ bà. Trời chiều đổ xuống một màu vàng úa, gió nhẹ thổi làm tà áo tôi bay phấp phới. Tôi đặt bó hoa trắng xuống,
run run chạm tay vào bia mộ. Tôi khẽ thì thầm, bà ơi, con biết cả đời bà đã chờ đợi một lần được nghe tiếng mẹ ơi từ chính người con trai thất lạc năm nào. Nhưng con đã không kịp, bà đã ra đi mang theo niềm mong mỏi ấy. Con xin hứa, con sẽ tiếp tục thay bà đi đến tận cùng sự thật. Một ngày nào đó, con sẽ tìm ra Johnny Phạm nếu thật sự là người anh thất lạc. Con sẽ đưa anh ấy về đứng trước mộ bà, để anh gọi một tiếng bà ơi. Để giấc mơ mà bà không thể chạm đến sẽ được cháu trai bà hoàn thành thay cho cha mình. Khi ấy, bà có thể mỉm cười an lòng nơi chín suối. Nước mắt lại lăn dài, nhưng lần này không chỉ là nỗi đau, mà còn là một lời thề khắc sâu trong tim. Tang lễ khép lại, mọi người dần trở về với cuộc sống thường ngày. Nhưng trong tôi, một cánh cửa khác vừa mở ra. Đó không còn là hành trình đơn thuần tìm kiếm cho bà nữa, mà là trách nhiệm của cả gia đình, của thế hệ sau với ký ức chưa khép. Tôi biết con đường phía trước sẽ còn nhiều gian nan, nhưng trong trái tim tôi, ngọn lửa ấy chưa bao giờ tắt. Ngọn lửa của ký ức, của tình thân và của niềm tin rằng ở đâu đó, sự thật vẫn đang chờ được tìm thấy. Tôi ngẩng đầu nhìn lên bầu trời đêm, những vì sao lấp lánh như ánh mắt bà vẫn dõi theo. Tôi mím môi, khẽ gật đầu. Bà yên nghỉ nhé, con hứa, con sẽ không bỏ cuộc. Câu chuyện khép lại trong tang thương, nhưng trong lòng tôi vẫn còn một lời hứa chưa thành, sẽ đi tìm sự thật, để một ngày nào đó, nếu Johnny Phạm thật sự là người anh thất lạc, anh sẽ đứng trước mộ bà, gọi 2 tiếng bà ơi. Bạn nghĩ sao? Liệu những ký ức bị bỏ quên có thể tìm lại được không? Liệu một lời hứa có thể nối liền 2 thế hệ, vượt qua cả chiến tranh và cái chết? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để đồng hành cùng tôi trên những hành trình tiếp theo. Và biết đâu, với một chút may mắn từ lời cầu chúc của các bạn, một ngày nào đó tôi sẽ tìm ra sự thật